Bản mở rộng The Teal Mask của Pokemon Scarlet và Violet đã ra mắt từ giữa tháng 9. Vậy cho đến thời điểm này thì không biết các bạn đã trải nghiệm bản DLC này chưa nhỉ? Nếu rồi thì tốt, còn nếu chưa thì cũng không sao, vì trong video này mình sẽ mang đến cho các bạn 5 quả trứng Easter Egg mà bọn mình đã nhặt được trong bản mở rộng đầu tiên của Pokemon Scarlet và Violet. Đây là 5 quả trứng rất to và rất thú vị đấy nhớ. Đặc biệt là chúng sẽ không quá liên quan đến nội dung chính của game, nên những bạn chưa trải nghiệm cũng không sợ bị spoil đâu. Điều thú vị đầu tiên mà các bạn có thể đã bỏ lỡ là vị trí địa lý của vùng đất Kitakami trong thế giới Pokemon. Ngay từ đầu phần mở rộng thì chúng ta đã được biết Kitakami nằm ở rất xa vùng đất chính Paldea, xa đến mức mà thầy Chakwe phải tài trợ 60 tỷ tiền vé máy bay cho chúng ta bay đến đó. Đến thời điểm hiện tại thì chắc ai cũng biết vùng đất chính Paldea được xây dựng dựa theo đất nước Tây Ban Nha. Nhưng sẽ ít bạn biết rằng Kitakami là một địa điểm có thật, là một thành phố thuộc tỉnh Iwate ở Nhật Bản. Vì vậy mà có thể nói Paldea và Kitakami cách nhau đến nửa vòng trái đất. Và nhà sản xuất đã rất tinh tế xác nhận điều này thông qua thời gian ngày và đêm trong game. Nếu bạn đang ở Kitakami vào ban ngày rồi teleport đến Paldea thì ở đó sẽ là ban đêm và ngược lại. Và nếu chúng ta lại nhìn vào bản đồ thế giới thật thì có thể thấy Kitakami nằm ở phía nam khá gần với đảo Hokkaido, nơi mà vùng đất Sinnoh hay xa xưa hơn là vùng đất Hisui được dựa vào để xây dựng. Thế nên khoảng cách từ Sinnoh đến Kitakami là gần nhất, gần hơn từ Sinnoh đến các vùng đất khác như Kanto hay Johto khá nhiều. Điều này giải thích cho lý do vì sao mà có một số nhân vật ở Kitakami có xuất xứ hoặc liên quan đến vùng đất Hisui. Đó là Perrin, là hậu duệ của Adamant, ban chủ của Diamond Clan thời Hisui. Thậm chí, luôn đi cùng Perrin còn có cả một con Hisuian Growlithe, nhưng đáng quan tâm hơn là cô nàng có sử dụng Leafeon để chiến đấu. Leafeon cũng chính là Pokemon chủ lực của Adamant, nên Leafeon có thể nói là Pokemon đại diện của dòng tộc này. Vậy dòng tộc của chủ bang Pearl, Irida thì sao? Pokemon chủ lực của Irida là Glaceon có được truyền xuống đời con cháu không? Hậu duệ của Irida được cho là Mei. Trong game thì Mei chưa từng sử dụng con Glaceon nào cả, nhưng trong anime thì có đấy nhớ. Thêm một giả thiết nữa về Perrin là cô cũng là con cháu của Irida vì cô có kiểu tóc, dáng người và màu da giống với cô hàng xóm của Adamant. Không lẽ câu chuyện về chàng trai may mắn và cô hàng xóm xinh đẹp là đây sao? Và cuối cùng, thứ đặc biệt nhất mà Kitakami nhập khẩu được từ Hisui chính là Ursaluna dạng Blood Moon. Nói nhập khẩu vậy thôi, chứ con gấu này đã bơi vượt biển rồi nhập cảnh trái phép vào Kitakami từ rất lâu trước đây. Lại thêm một trường hợp Pokemon hệ đất có thể bơi, chỉ tiếc là con gấu này không dùng được surf. Chắc vì vậy nên Ursaluna mới chỉ bơi được đến Kitakami, chứ không chắc nó bơi qua Galar hay Paldea luôn quá. Sau đó, nó dần dần thay đổi để thích nghi với cuộc sống ở vùng đất mới nên đã trở thành Ursaluna trắng máu. Còn thay đổi thế nào, thích nghi ra sao thì mình sẽ dành một video riêng để nói về skin huyết nguyệt này. Hisui, vùng đất xuất hiện trong Pokemon Legends Arceus, tựa game được đánh giá là bản game remake thực sự của Gen 4. Vậy khi nào thì thế hệ thứ 5 sẽ được remake? Chắc là sẽ sớm thôi, vì khi bắt đầu bản mở rộng The Teal Mask, thầy Chakwe cũng đã giới thiệu trong ekip 60 tỷ qua Kitakami lần này với chúng ta có cả Thiên An, Briar, một giáo viên của Học viện Việt, quốc không bao, giờ chìm. Briar đã giới thiệu cô đến từ vùng đất Unova và chính ngôi trường Việt quốc cũng nằm trong lãnh thổ của vùng đất này. Đây có lẽ là một hint cực lớn cho việc Gen 5 sẽ được remake trong thời gian sắp tới. Có thể trong phần mở rộng thứ hai là The Indigo Disc, chúng ta sẽ được nhà sản xuất đưa đến những điều làm tiền đề để mở ra một bản làm lại của Pokemon Black and White. Hoặc cũng có thể là dẫn đến hẳn một tựa game Legend khác luôn chứ chẳng đùa. Những truyền thuyết của vùng đất Unova vẫn chưa được thể hiện một cách rõ ràng, nên sẽ chẳng bất ngờ nếu có một tựa game Legends đưa chúng ta về quá khứ để giải mã những truyền thuyết đó, giống như cách mà Legend Arceus đã làm và thành công. Sự nhấn mạnh vào Gen 5 và vùng đất Unova còn được nhà sản xuất thể hiện qua việc giới thiệu nhân vật Trayton với cái tên và màu tóc khiến người ta liên tưởng đến Drayden, Gym Leader chuyên về hệ rồng của vùng đất Unova. Trayton
Rất có thể cũng là một chuyên gia về hệ rồng khi trong trailer anh đã sử dụng Archaludon, một Pokemon mới mang song hệ thép rồng. Khi khai triển chiêu thức, Archaludon sẽ hạ người xuống để tạo thành hình giống như một cây cầu, là điểm đặc trưng của vùng đất Unova khi vùng đất này có đến 5 cây cầu rất lớn. Tiện nhắc đến Briar thì cô còn là con cháu của Heath, người đã viết ra quyển sách cam hay nho tùy theo bản game. Cô hiện đang giữ bản gốc của quyển sách và có nhiều thứ trong đó không được xuất hiện trong phiên bản xuất bản chính thức. Đáng chú ý nhất là những điều liên quan đến Terrapagos. Được biết, nhiều người đã không tin vào những gì Heath viết về Terrapagos, nên mong muốn của Briar là tìm hiểu về Pokemon huyền thoại này để chứng minh rằng ông cha của cô đã đúng. Chà, mới chỉ là bước vô DLC 1 mà đã có một đống hint về DLC 2 ập vô mặt, khiến mình thật sự mong chờ đến ngày ra mắt của The Indigo Disc. Có một phân đoạn khá mắc cười khi Kieran, hay mình sẽ tạm gọi là Kiệt, lần đầu nhìn thấy con pet Koraidon hoặc Miraidon của chúng ta. Chỉ là mấy con thú cưỡi mà thằng bé hoảng sợ thốt lên rằng, cái gì đây? Kaiju à? Sống ở cái nơi tôn thờ một con chó cơ bắp đi bằng 2 chân và đánh đuổi một đứa bé đeo mặt nạ. Vậy mà nhìn thấy Pokemon huyền thoại ngầu như Koraidon và Miraidon thì lại sợ. Đúng là lôi. Nhưng khoan, dừng khoảng chừng là 2 giây. Kaiju được dùng để gọi những con quái vật khổng lồ như Godzilla hay King Ghidorah. Dù biết là chúng chỉ xuất hiện trong phim ảnh, nhưng đó là nhóm sinh vật ở thế giới thật của chúng ta. Còn với thế giới Pokemon, thế giới mà có rất nhiều những sinh vật được gọi là Pocket Monster, thì làm sao có thể có khái niệm Kaiju được? Không lẽ trong thế giới Pokemon cũng có những bộ phim về Kaiju? Nếu vậy thì hơi vô lý, vì như vậy sẽ có những cảnh Pokemon hóa Dynamax hoặc Gigantamax siêu to khổng lồ rồi bem nhau với Kaiju sao? Hoặc thế giới Pokemon thật sự có xuất hiện Kaiju, một nhóm Pokemon đặc biệt khác. Hiện chúng ta có nhóm các Ultra Beasts, những sinh vật đến từ chiều không gian khác. Dù vẫn được xếp vào Pokédex, nhưng đâu đó vẫn không được xem là Pokemon. Vì vậy, Kaiju cũng có thể là một nhóm sinh vật đang tồn tại trong thế giới Pokemon. Những con quái vật thật sự đang ngủ yên đâu đó bên dưới lòng đại dương, chờ ngày tỉnh giấc để chứng minh cho đám quái vật bỏ túi biết đâu mới là giống loài mạnh mẽ nhất. Pokemon vs Kaiju, nghe cũng thú vị đấy. Các bạn nghĩ sao về điều này? Khi chơi cốt truyện chính của Pokemon Scarlet và Violet, thì thật sự, story về Batman Arven mém tí đã lấy đi nước mắt của mình khi anh chàng đã phải uống matcha cho mát mẻ, một cách mà người đang chơi một con game 6+ khó có thể nghĩ tới. Cơ mà đồng hành cùng chúng ta và Arven còn có Nemona, một nhân vật đúng kiểu con nhà người ta, vừa giỏi vừa có tất cả. Nhà vô địch Nemona đã từng tiết lộ rằng bố cô là người rất yêu khoa học, còn mẹ cô là CEO của một công ty lớn, nên nhà Nemona không có gì ngoài điều kiện. Cô gái vàng trong truyền thuyết là đây chứ đâu. Và như thể nhà sản xuất muốn biến chúng ta thành trạng vương, nên đã tạo cho chúng ta cơ hội ra mắt phụ huynh của Nemona ở Kitakami. Cụ thể thì trong một nhiệm vụ ẩn, người chơi sẽ có thể gặp được một cặp vợ chồng từ Paldea đến đây du lịch. Qua những màn flexing chỉ là vô tình giữa cặp đôi, chúng ta biết được anh chồng tên là Billy, còn chị vợ là Onea. Họ đang điều hành công ty bất động sản tên là Paldea Realty và Onea chính là CEO. Không chỉ vậy, chị vợ còn cực kỳ hiếu chiến khi liên tục thách đấu với chúng ta. Liệu đây có phải muốn thể hiện rằng Nemona thích thi đấu Pokemon là được thừa hưởng từ mẹ mình? Thậm chí là Pokemon của cả hai cũng có sự liên quan. Onea rất thích sử dụng con mèo quý sĩ tộc Persian, còn Pokemon chủ lực của Nemona là Pawmot, một con chuột clone của Pikachu. Bỗng nhiên thấy lo cho không khí gia đình này quá. Tuy nhiên, đây vẫn chỉ là giả thuyết, chứ chưa có sự xác nhận nào từ nhà làm game về việc cặp vợ chồng Billy và Onea là phụ huynh của Nemona cả. Một số người còn chỉ ra rằng họ nhìn chẳng có điểm nào giống nhau, và Nemona cũng từng nói bố cô đang quản lý một công ty viễn thông chuyên phát triển Rotom Phone, còn ông Billy này thì nhìn hơi tương tửng. Nhưng các bạn ơi, cặp đôi này chỉ mới flex là cô vợ làm CEO của công ty bất động sản thôi, chứ chưa nhắc gì đến nghề nghiệp của anh chồng cả. Hai vợ chồng hoàn toàn có thể làm hai chủ tịch của hai công ty khác nhau, nên mới khoác lên mình bộ outfit đậm mùi tiền như vậy. Thêm nữa là thường các thiên tài toàn là người hành xử không bình thường. Giống như người đang đọc kịch bản này đây, cũng không bình thường lắm, còn thiên tài hay không thì không biết. Nói chung là sẽ rất thú vị nếu Billy và Onea
thật sự là phụ huynh của Nemona. Ngoài các Pokemon huyền thoại mới ra, thì Dipplin và gia đình nhà Sinistcha là những Pokemon thường duy nhất mới được xuất hiện trong bản DLC The Teal Mask này. Và theo mình, Dipplin là Pokemon đặc biệt và thú vị hơn. Dipplin đặc biệt vì nó như là một Pokemon bản địa và tượng trưng cho vùng đất Kitakami, vì loại trái cây đặc trưng nơi đây là táo. Dipplin đặc biệt vì nó không chỉ có duy nhất một con rồng bên trong quả táo, mà có đến 2 con trong trỏng. Dipplin đặc biệt vì đây đã là hình dạng tiến hóa thứ 3 của Applin. Và Dipplin thú vị vì rất có thể Pokemon này sẽ còn có thể tiến hóa thêm lần nữa. Theo các chuyên gia nghiên cứu mổ xẻ datamine, thì số thứ tự Pokédex của Dipplin trong National Pokédex là 1012, còn của Okidogi là 1014, nên chưa có Pokemon nào được xuất hiện ở số 1013. Không loại trừ khả năng 1013 sẽ là một Pokemon hoàn toàn mới, không liên quan đến Dipplin và nó không có khả năng tiến hóa. Nhưng điều này khó xảy ra vì không lẽ phải đợi qua đến phần DLC tiếp theo thì nhà sản xuất mới lại cho ra mắt một Pokemon nằm trong Pokédex của DLC lần này. Nếu nhà làm game thực sự làm vậy thì mình nghĩ họ phải biến 1013 thành một con Pokemon đặc biệt nữa để làm cho sự bổ sung này trở nên có lý. Nhưng mình cũng không nghĩ là họ có nhiều thời gian và kinh phí như vậy để dành cho một Pokemon khác đâu. Và tiếp tục đến từ các thánh soi mói, các dân chơi đã phát hiện ra rằng Dipplin có thể sử dụng Eviolite, một vật phẩm giúp tăng 50% các chỉ số phòng thủ cho những Pokemon chưa tiến hóa hết cỡ. Đây là chứng cứ không thể sắc bén hơn cho giả thuyết Dipplin sẽ còn có thể tiến hóa được nữa. Và để mình nhắc nhẹ cho các bạn nhớ là thằng Kiệt có sở hữu một con Dipplin trong đội hình. Sau những gì đã diễn ra tại Kitakami thì thằng nhỏ có vẻ vẫn còn cay cú chúng ta lắm, và nó hứa hẹn sẽ trở nên mạnh hơn để trở thành đối thủ, có thể vẫn sẽ tiếp tục là rival chính của chúng ta trong phần DLC tiếp theo. Đội hình của Kiệt ở cuối DLC 1 cũng rất gì và này nọ, chỉ có mỗi con Dipplin nhìn khá là thiếu lực, nên sẽ rất thú vị nếu cách mà Kiệt trở nên mạnh hơn là giúp cho Dipplin tiến hóa để nâng cấp đội hình của thằng bé lên một tầm cao mới. Chưa hết, sự thú vị của Dipplin còn đến từ hình dạng shiny mạ vàng 24K sáng bóng của nó. Nếu bạn có xem livestream của AdCloud thì chắc cũng biết AdCloud đã flex nhẹ cho mọi người xem con shiny Dipplin của Ad ấy. Cũng không ít lần AdCloud cho con Dipplin vàng này sử dụng chiêu thức độc quyền Syrup Bomb. Và đây là sự khác biệt giữa một con Dipplin mạ vàng sử dụng Syrup Bomb với một con Dipplin bình thường. Đúng vậy, theo trí nhớ không bình thường lắm của mình, thì đây là trường hợp đầu tiên mà chiêu thức có sự khác biệt về màu sắc khi được sử dụng bởi Pokemon Shiny. Và tất nhiên là nhìn nó đẹp hơn rất nhiều. Hy vọng trong thời gian tới, nhà làm game sẽ còn áp dụng sự thay đổi màu sắc trong chiêu thức lên nhiều Pokemon Shiny khác nữa để tăng giá trị trải nghiệm của game. Nhưng mà làm vậy thì chắc game sẽ nặng lên kha khá đấy. Và đó là 5 quả trứng khá to mà mình đã nhặt được trong phần mở rộng đầu tiên The Teal Mask của Pokemon Scarlet và Violet. Các bạn nghĩ sao về những điều mà bọn mình vừa chia sẻ? Các bạn đồng ý hay có ý kiến đóng góp? Các bạn có nhặt được quả trứng thú vị nào khác không? Hãy cho bọn mình và mọi người cùng biết ở phần bình luận bên dưới nhé. Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone.